Chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, mình sẽ mang đến cho các bạn một câu chuyện ngôn tình cực kỳ đặc sắc với những tình tiết gay cấn và hài hước đến nghẹt thở. Chồng tôi sim điên cuồng, trà xanh khóc ròng của tác giả Tam Lạp. Bạn đã bao giờ tưởng tượng một người chồng yêu bạn đến mức điên cuồng chưa? Chuyển hết tài sản sang tên vợ, sẵn sàng đá bay trà xanh, thậm chí còn học bơi để chứng minh tình yêu. Câu chuyện của Khương Ngọc Nhàn sẽ khiến bạn vừa cảm động, vừa bật cười trước sự sim chúa của chồng mình. Nhưng cuộc đời đâu phải lúc nào cũng màu hồng. Sự xuất hiện của cô em gái trà xanh Lục Lâm Lâm đã khuấy động cuộc sống yên bình của Ngọc Nhàn. Những màn đấu trí, đấu dũng giữa chính thất và trà xanh sẽ diễn ra như thế nào? Liệu Ngọc Nhàn có thể giữ vững hạnh phúc của mình? Hãy cùng Gina khám phá câu chuyện chồng tôi sim điên cuồng, trà xanh khóc ròng để biết cái kết nhé. Chương 1, anh chồng sim chúa. Tôi, Khương Ngọc Nhàn, vừa mới bước chân vào con đường hôn nhân chưa được bao lâu, đã cảm thấy mình như nhân vật chính trong một bộ ngôn tình ngược tâm pha lẫn hài hước. Chồng tôi, Thẩm Yến, là một người yêu tôi điên cuồng kiểu điên mà làm người ta vừa cảm động vừa muốn bật cười. Ngày anh cầu hôn tôi còn tưởng mình đang xem phim truyền hình. Anh quỳ một gối xuống, ánh mắt long lanh như cún con, miệng thì tuôn ra một tràng không ai đỡ nổi. A Nhàn, nếu em sinh con mà có chuyện gì xảy ra, anh chọn giữ em. Mẹ anh biết bơi, nhà đứng tên em, con cũng mang họ em. Nhưng tốt nhất là đừng sinh, anh không chịu nổi cảnh em khổ đâu. Tôi đứng hình mất 5 giây, không biết nên khóc hay nên cười. Thì mẹ anh biết bơi thật, nhưng anh nói vậy là định ném bà xuống sông để chứng minh à? Chưa kịp định thần, Thẩm Yến đã lôi tôi thẳng đến cục dân chính ngay trong ngày. Anh bảo, nhanh lên, không là em chạy mất. Tôi còn chưa kịp phản kháng, giấy đăng ký kết hôn đã nằm gọn trong tay. Tốc độ của anh nhanh hơn cả Usain Bolt chạy 100m, tôi chỉ biết ngơ ngác gật đầu đồng ý. Kết hôn chưa được bao lâu, Thẩm Yến lại chơi lớn. Anh chuyển hết tài sản sang tên tôi, từ căn nhà to đùng đến mấy cái tài khoản ngân hàng đầy số 0. Anh bảo, để em có cảm giác an toàn. Tôi nhìn dãy số trong tài khoản mà hoa cả mắt, cảm giác an toàn ư? Không, đây là cảm giác muốn ngất vì hạnh phúc ấy. Tôi thầm thì trong lòng, chồng yêu ơi, an toàn đến mức em sắp nổ tung rồi đây này. Bố mẹ chồng tôi cũng không vừa. Hai người nghe Thẩm Yến kể chuyện xong, lập tức đăng ký học bơi. Tôi ngạc nhiên hỏi, bố mẹ làm gì thế ạ? Ông bà cười hiền, A Nhàn, con thích thằng con trai nhà ta là phúc của nó. Học bơi tốt cho sức khỏe, con đừng ngại. Nói xong, mẹ chồng dúi vào tay tôi một cái thẻ ngân hàng. Thẩm Yến đứng bên cạnh bổ sung, trong đó có 10 triệu tệ. Tôi cầm cái thẻ nhẹ tênh mà cảm giác như đang ôm cả quả núi vàng, nặng trịch luôn. Thực ra, tôi chẳng bất ngờ lắm với độ chịu chơi của nhà chồng. Thẩm Yến nhà tôi, nói nhẹ thì là trung tình, nói nặng thì là chó điên kiểu chiếm hữu mạnh đến mức đáng sợ. Bố mẹ anh sợ tôi không chịu nổi tính anh mà bỏ chạy, anh phát điên lên thì cả nhà toi. Nhưng họ đâu biết, tôi mê nhất cái điên đó của anh. Một người như tôi, lớn lên trong gia đình tan vỡ, bố mẹ ly hôn từ nhỏ, niềm tin vào tình yêu gần như bằng không. Vậy mà Thẩm Yến xuất hiện, cho tôi cảm giác an toàn tôi chưa từng có. Anh vừa có tiền, vừa có nhan sắc, thân hình còn chuẩn như người mẫu. Điên thì có điên thật, nhưng điên vì yêu tôi thì tôi chấp hết. Hôm tôi dẫn Thẩm Yến về ra mắt gia đình, drama bắt đầu. Lục Lâm Lâm cô em gái cùng mẹ khác cha của tôi cứ dán mắt vào anh như thể anh là thỏi sô cô la cuối cùng trên đời. Từ nhỏ nó đã thích cướp đồ của tôi, nhưng lần này nó chọn nhầm đối thủ rồi. Thẩm Yến không phải món đồ chơi mà nó muốn giật là giật được đâu. Trong bữa ăn, cả nhà mẹ tôi moi móc ra cảnh Thẩm Yến như thẩm vấn phạm nhân. Hôm đó tôi đang rụng râu, người mệt lả, Thẩm Yến thấy thế liền vào bếp nấu nước đường đỏ cho tôi. Nhân cơ hội, mẹ tôi buông một câu xanh dờn, A Nhàn, thằng bạn trai này của con quá xuất sắc, không hợp với con đâu. Em con xinh đẹp, hoạt bát, đứng cạnh nó hợp hơn con nhiều. Tôi xít phì cười. Mẹ tôi da mặt dày đến mức nào mà dám nói vậy nhỉ? Lục Lâm Lâm thì sao nổi bật bằng tôi. Mặt nó toàn silicone, mí mắt sưng, mũi tẹt, mắt tam bạch kiểu mắt mà người ta bảo nhìn là biết khổ cả đời. Nó phẫu thuật thẩm mỹ từ năm 18 tuổi, giờ nhìn cũng tạm được, nhưng vẫn không thoát khỏi cái vibe nhựa sống. Thấy tôi không trả lời, mẹ tôi cáu, con bé chết tiệt này, mày là chị mà không biết nhường nhịn em gái à? Đúng là nuôi mày uổng công. Tôi nghe mà ngỡ ngàng, bà lấy đâu ra tư cách nói câu đó? Bố mẹ ly hôn, bố tôi gửi tiền nuôi tôi mỗi tháng, nhưng mẹ tôi chẳng tiêu một đồng nào cho tôi. Quần áo cũ, đồ chơi hỏng của hàng xóm là gia tài tuổi thơ của tôi. Năm 7 đến năm 8 tuổi, tôi đã phải giặt đồ, nấu cơm. Lớn lên, tôi tự làm thêm để đóng học phí. Tôi sống sót được đến giờ là nhờ chính mình, chứ mẹ tôi có công cán gì đâu mà đòi nuôi lớn. Đang định phản pháo thì Thẩm Yến bưng bát nước đường đỏ ra. Mẹ và Lục Lâm Lâm lập tức im thin thít. Anh múc một thìa, thổi nguội rồi đưa tới miệng tôi, nước còn nóng, để anh đút cho. Tôi ngại ngùng, có người ở đây mà, em tự uống được. Anh tỉnh bơ, anh đút cho vợ anh, ai dám ý kiến. Lục Lâm Lâm cười gượng, ai dám có ý kiến đâu, cả nhà mừng cho chị ấy còn không kịp. Nhưng mà chị em bánh bèo thật, đau bụng thôi mà cũng được anh rể đút cho, tưởng gãy tay rồi chứ. Tôi nhếch môi, con nhỏ này đúng là trà xanh chính gốc. Thẩm Yến đặt bát xuống bàn, cái bịch vang lên làm cả phòng giật mình. Anh lạnh lùng, cô nguyền rủa A Nhàn à?
Lục Lâm Lâm hoảng loạn, em không có ý đó, em khen anh rể tốt mà. Anh hừ lạnh, tốt nhất là không. Nó sợ đến nước mắt lưng tròng, nhưng vẫn cố vớt vát, anh rể, em cũng đang rụng râu, anh nấu cho em một bát được không? Giọng nó óng ẹo làm tôi nổi da gà. Thẩm Yến cười khẩy, cô gãy tay hay gãy chân mà không tự nấu được. A Nhàn là vợ tôi, còn cô là cái gì mà đòi? Lục Lâm Lâm bị và không trượt phát nào, ấm ức chạy vào phòng. Tôi ngồi đó, vừa hóng drama vừa được chồng đút nước đường đỏ, cảm giác như nữ chính ngôn tình đích thực. Thẩm Yến đúng là khúc xương cứng, Lục Lâm Lâm muốn gặm mà không sợ gãy răng thì cứ thử. Chương 2, trà xanh lắm drama. Sau màn đấu khẩu căng như dây đàn trong bữa cơm nhà mẹ tôi, Lục Lâm Lâm chạy vào phòng khóc lóc một lúc rồi cũng phải bỏ ra. Con nhỏ này da mặt dày hơn tường thành, thua trận vẫn không chịu bỏ cuộc. Nó vừa bước ra phòng khách, thấy tôi đang ngồi một mình, lập tức trừng bộ mặt oán hận, Khương Ngọc Nhàn, chị đừng đắc ý quá sớm. Năm đó tôi cướp được bản thiết kế của chị, giờ tôi cũng cướp được chồng chị thôi. Tôi nghe mà muốn phì cười, giọng nhàn nhạt đáp, mày cứ thử xem, tao ngồi đây hóng. Nhìn thì tỉnh bơ vậy chứ trong lòng tôi sóng gió ngập trời. Chuyện năm đó là vết thương lòng lớn nhất của tôi. Hồi năm nhất đại học, tôi mơ đi du học ngành kiến trúc, cắm đầu cắm cổ vẽ hàng tá bản thiết kế để gửi cho trường top đầu nước ngoài. Kết quả, Lục Lâm Lâm lén trộm hết, đề tên nó lên rồi gửi đi. Nó đậu, còn tôi ở lại trong nước, ôm giấc mơ tan vỡ. Tức muốn đội quần. Nhưng giờ tôi sống tốt, còn nó thì chỉ được cái mã ngoài, không có tôi đỡ lưng thì nó chẳng là gì cả. Đang mải nghĩ lại chuyện cũ, giọng Thẩm Yến bất ngờ vang lên sau lưng, mọi người nói gì thế? Lục Lâm Lâm giật bắn, liếc anh một cái rồi cười giả lả, anh rể, em tốt nghiệp đại học rồi mà chưa tìm được việc. Chẳng phải anh có viện thiết kế sao? Cho em vào thực tập được không? Tôi nhếch môi, con nhỏ này đúng là không biết xấu hổ. Thẩm Yến nhìn nó, ánh mắt sâu thẳm như nhìn xuyên tâm can, rồi lạnh nhạt, được thôi, không thành vấn đề. Lục Lâm Lâm hí hửng, anh rể tốt quá, em yêu anh chết mất. Anh cười nhạt, kiểu cười làm người ta lạnh sống lưng, đây là việc anh nên làm. Tôi đứng bên cạnh, suýt bật cười thành tiếng. Thẩm Yến mà tốt lành gì với nó? Anh biết tổng chuyện năm đó nó hại tôi, giờ đồng ý cho nó vào công ty chắc chắn là có âm mưu. Lục Lâm Lâm lần này tự đào hố chôn mình rồi, mà nó còn ngây thơ tưởng mình sắp câu được chồng chị. Đúng là vô tri cũng là một loại hạnh phúc. Ngày hôm sau, Lục Lâm Lâm trang điểm lồng lộn như chim công, bước vào công ty Thẩm Yến với khí thế của một nữ chính ngôn tình. Tôi và anh vừa vào cửa đã nghe nó ba hoa với đồng nghiệp, công ty này khó vào lắm nhé. May mà quan hệ giữa tôi và anh Thẩm không phải dạng vừa. Một chị đồng nghiệp tò mò, không phải dạng vừa là sao? Nó đỏ mặt, giả vờ thẹn thùng, thì rất thân mật đó. Các chị đừng hỏi nữa, anh Thẩm thích giữ bí mật chuyện riêng tư lắm. Nói vậy mà như không nói, rõ ràng là muốn mọi người hiểu lầm Thẩm Yến là người yêu nó. Tôi đứng một góc, ôm bụng cười thầm, Thẩm Yến mà giữ bí mật á? Ngày đầu tôi vào công ty, anh đã công khai quan hệ của chúng tôi trước toàn thể nhân viên, còn bảo để em có cảm giác an toàn. Thực ra là anh sợ trai khác tán tôi thì có. Rồi ngày đăng ký kết hôn, anh vui đến mức cho cả công ty nghỉ 3 ngày, giờ mỗi năm kỷ niệm hôn nhân cũng thế. Đồng nghiệp cảm kích tôi còn không hết, sao mà tin lời Lục Lâm Lâm được. Nó còn trơ trẽn, mọi người giúp tôi làm bản thảo thiết kế này nhé, giúp tôi là giúp chính mình nó. Ý nó là muốn biến đồng nghiệp thành ô xin, ai ngờ ai cũng im re, chỉ nhìn nó như nhìn một con hề. Quản lý Chu Mẫn không chịu nổi, giễu cợt, đủ rồi, công ty này không chứa phế vật. Lục Lâm Lâm, làm không nổi thì cút đi. Lục Lâm Lâm sững sờ, kế hoạch làm màu của nó sụp đổ trong tích tắc. Nó vẫn cố vớt vát, chị Chu, chị dám nói vậy không sợ anh Thẩm cách chức chị à? Quan hệ giữa tôi và anh ấy thân thiết hơn chị nghĩ nhiều. Chu Mẫn nhớn mày, thân thiết đến mức nào? Tôi đứng cạnh Thẩm Yến, nhìn Lục Lâm Lâm diễn mà quê thay. Con nhỏ này tưởng mình là trà xanh đỉnh cao, ai ngờ vừa ra sàn đã bị vả sấp mặt. Thẩm Yến khẽ nghiêng đầu, thì thầm với tôi, vợ ơi, em gái em đúng là tài năng hài hước bẩm sinh. Tôi gật gù, để nó diễn tiếp, lát nữa cười đau bụng thì anh chịu trách nhiệm nhé. Chương 3, trà xanh tự đào hố, đồng nghiệp vả sấp mặt. Lục Lâm Lâm đúng là không biết xấu hổ có biên giới. Sau màn thân thiết hơn chị nghĩ ở công ty, nó vinh váo đáp lại câu hỏi của quản lý Chu Mẫn, thật không dám giấu, tôi chính là người thân thiết nhất với Thẩm tổng trong tương lai. Nghe xong, cả phòng họp cười ầm lên như vừa xem xong một vở hài kịch. Lục Lâm Lâm ngơ ngác, các người cười cái gì? Đồng nghiệp tôi, mấy anh chị thẳng tính không ai bằng, thi nhau bồi thêm, cô không biết hả? Thẩm tổng có vợ rồi nhé. A Nhàn nhà tôi vừa xinh vừa giỏi, ông chủ mù mới thích loại như cô. Cô đọc ngôn tình nhiều quá rồi à, tưởng giả làm bạn gái Thẩm tổng làm mọi người tin chắc. Lời nào lời nấy như dao găm, đâm thẳng vào tim Lục Lâm Lâm. Tôi đứng ngoài nhìn mà muốn vỗ tay, đội đồng nghiệp này xứng đáng được trao cúp và mặt xuất sắc nhất năm. Lục Lâm Lâm tức đến phát khóc, đôi mắt to hai mí kiểu châu Âu của nó chớp chớp, nước mắt lăn dài trông đáng thương khỏi nói. Nhưng đáng tiếc, đồng nghiệp tôi thuộc tim vô cảm, thấy nó khóc càng hăng tiết chế nhạo, ôi, khóc rồi kìa, vừa nãy không phải vinh váo lắm sao? Khóc to lên chút nữa đi, tôi thích xem trà xanh khóc lắm. Lục Lâm Lâm sụp đổ hoàn toàn, các người không phải con người à? Tôi khóc thế này mà không an ủi, còn công kích tôi nữa. Một chị đồng nghiệp lạnh lùng đáp,
an ủi cô sướng sao? Kẻ muốn phá hoại tình yêu của ông chủ, tôi không đấm cho tòe mỏ là may rồi. Tôi đứng cạnh Thẩm Yến, ôm bụng cười muốn nội thương. Trong đầu Lục Lâm Lâm chắc tưởng tượng mình là nữ chính ngôn tình, giả làm bạn gái Thẩm Yến xong sẽ được đồng nghiệp nịnh bợ, sống an nhàn như cá gặp nước, rồi từ từ câu anh về tay. Ai ngờ đâu, giấc mơ chưa kịp thành đã vỡ tan tành, tự rước nhục vào người. Nó khóc lóc che miệng chạy ra cửa, vừa lao ra thì đụng ngay tôi và Thẩm Yến đứng đó từ bao giờ. Da mặt nó dày hơn tôi tưởng, vừa khóc xong còn dám hỏi, Khương Ngọc Nhàn, sao chị lại ở công ty này? Tôi tỉnh bơ, vì chị làm việc ở đây, cưng à. Lục Lâm Lâm phát cáu, sao chị không nói với tôi? Tôi nhún vai, giả vờ vô tội, chị làm sao biết mặt mày dày đến mức dám giả mạo vợ Thẩm Yến. Xin lỗi nhé, lỡ phá hỏng kế hoạch của cưng rồi. Nó ấm ức, tôi không giả mạo. Tôi chỉ nói quan hệ giữa tôi và anh Thẩm rất thân thiết. Anh ấy là anh rể tôi, thân là đúng rồi, tôi đâu nói sai. Nói xong, nó tự gật gù, kiểu tự biên tự diễn tự tin luôn. Rồi nó quay sang Thẩm Yến, nước mắt lưng tròng, anh Thẩm, chị Nhàn, hai người phải làm chủ cho em. Rõ ràng mọi người hiểu lầm quan hệ của em, còn chế nhạo em buồn lắm. Nhìn nó khóc mà tôi còn thấy xót, nhưng Thẩm Yến thì không. Anh châm chọc, được rồi, mọi người đều thông minh cả, cô cất cái tâm địa gian xảo đi. Lục Lâm Lâm mếu máo, em không có mà. Anh lạnh lùng, đừng gọi tôi là anh, tôi không có em gái vô liêm sỉ như cô. Hai từ anh rể bị cô loại khỏi từ điển rồi à? Lục Lâm Lâm lại khóc, lần này còn nhìn tôi chằm chằm như thể tôi là thủ phạm khiến nó bị mắng. Thẩm Yến thấy thế, giọng trầm xuống, Lục Lâm Lâm, tôi nể mặt A Nhàn mới cho cô vào công ty. Còn dám có ý nghĩ không đứng đắn nữa thì cút ngay cho tôi. Nó cúi đầu, lý nhí, dạ, anh rể, rồi chạy biến vào nhà vệ sinh. Tôi nhìn theo, thầm nghĩ, chắc giờ này nó đang soi gương tự hỏi sao mình ngu thế. Một lúc sau, tôi và Lục Lâm Lâm vô tình chạm mặt ở chỗ uống nước. Nó oán hận nhìn tôi, Khương Ngọc Nhàn, hôm nay chị vui lắm đúng không? Thấy tôi bị làm trò cười thế này. Tôi cười mỉm, bị cưng đoán trúng rồi, cưng thông minh ghê. Nó tức đến nghẹn lời, chị đừng đắc ý. Chị tưởng Thẩm Yến yêu chị thật sao? Nếu yêu thật thì đã không cho tôi vào đây làm. Chẳng qua chị ở đây nên anh ấy kiêng dè không dám thể hiện với tôi thôi. Tôi nghe mà ngạc nhiên với độ tự tin của nó, thì mày muốn chứng minh gì? Lục Lâm Lâm hất tóc, tôi sẽ cướp được Thẩm Yến, như hồi nhỏ ấy. Thứ gì của chị mà tôi thích, tôi đều có được. Tôi vẫn giữ nụ cười trên môi, trước khi quyến rũ chồng chị thì nhớ làm xong việc đã nhé, trà xanh mà làm ô xin cũng buồn cười lắm. Sắc mặt nó xám xịt, quay lưng bỏ đi. Tôi đứng đó, thầm nghĩ, cưng cứ mơ đi, Thẩm Yến là của chị, không dễ gạm đâu. Chiều hôm đó, Lục Lâm Lâm làm sai liên tục, bị quản lý Chu Mẫn mắng té tát. Từ trà xanh tưởng mình ngon lành, giờ thành ô xin tư bản chính gốc. Chu Mẫn đi ngang qua tôi, thì thầm, A Nhàn, yên tâm, bọn chị sẽ trông chừng con nhỏ này, không để nó lén phén với Thẩm tổng đâu. Tôi cười, cảm ơn chị, em tin tưởng đội quân đồng nghiệp tuyệt vời của mình. Chương 4, trà xanh ngã đau, chồng tôi đá bay. Lục Lâm Lâm đúng là không biết chữ bỏ cuộc viết thế nào. Sau bao lần bị vả sấp mặt, nó vẫn quyết tâm tấn công Thẩm Yến. Giờ nghỉ trưa, khi cả công ty đang mơ màng ngủ, nó lén pha một cốc cà phê, rón rén mò vào phòng làm việc của anh. Thẩm Yến lúc đó đang đứng cạnh cửa sổ, gọi điện thoại với vẻ mặt lạnh lùng. Thấy nó bước vào, anh cau mày, ai cho cô vào đây? Lục Lâm Lâm giả vờ không nghe thấy giọng điệu ghét bỏ của anh, õng ẹo, anh rể, giờ này anh còn làm việc chắc mệt lắm. Uống cà phê em pha đi, tỉnh táo hơn nha. Thẩm Yến nhăn mặt như vừa ngửi phải mùi rác, Chu Mẫn không nói với cô à? Không có sự cho phép của tôi, không ai được vào đây. Ra ngoài ngay. Nó vẫn cố đấm ăn xôi, em chỉ quan tâm anh thôi mà. Anh cắt lời, giọng sắc như dao, tôi bảo cô ra ngoài. Lục Lâm Lâm giả vờ ngoan ngoãn, dạ, em để cà phê trên bàn nhé, anh nhớ uống. Nhưng mới bước được vài bước, nó đột nhiên hét lên, anh rể, em trẹo chân rồi. Rồi ngã nhào về phía Thẩm Yến, rõ ràng là muốn té vào lòng anh kiểu nữ chính phim Hàn. Ai ngờ, Thẩm Yến nhanh như chớp lùi lại một bước. Lục Lâm Lâm không kịp hãm phanh, đập mông xuống sàn cái bịch. Tiếng kêu á nửa thật nửa giả của nó lập tức biến thành tiếng rên đau thật sự. Đúng lúc đó, tôi mở cửa bước ra từ phòng nghỉ trong phòng làm việc của Thẩm Yến nơi tôi vừa ngủ chưa ngon lành. Vừa mở mắt đã được xem màn kịch hay, tôi suýt phì cười. Lục Lâm Lâm oán trách, anh rể, sao anh không đỡ em? Ngã đau lắm đó. Thẩm Yến lạnh lùng, tôi bị bệnh sạch sẽ. Giờ cô ra khỏi đây được chưa? Nó không chịu thua, chìa tay ra với vẻ mặt thảm thương, anh rể, em trẹo chân thật mà, bế em dậy đi. Bế cô? Thẩm Yến nhếch môi cười khẩy, kiểu cười làm người ta lạnh sống lưng. Lục Lâm Lâm tưởng mình có hy vọng, gật đầu lia lịa, đúng rồi, anh bế em lên đi. Anh chậm rãi bước tới, nhìn xuống nó như nhìn một đống rác. Lục Lâm Lâm, so với bế cô bằng tay, tôi muốn dùng chân đá cô bay ra ngoài hơn. Tự đi hay để tôi đá? Tôi đứng cạnh, không nhịn được nữa, bật cười thành tiếng. Thẩm Yến này đúng là chồng quốc dân, xử trà xanh không khoan nhượng. Anh quay sang, thấy tôi đã dậy, lườm Lục Lâm Lâm, cô đánh thức A Nhàn rồi kìa. Lục Lâm Lâm ngây ra, chắc đang nghĩ, trọng điểm là cái này sao?
chứ không phải tôi đang đau mông à. Nhưng ánh mắt Thẩm Yến lúc đó lạnh đến mức có thể đóng băng cả mùa hè. Nó run như cầy sấy, không dám hò hé thêm, lông côm bò dậy chạy biến ra ngoài. Tôi nhìn theo, thầm nghĩ chắc giờ này nó đang ước mình mọc thêm đôi cánh để bay cho nhanh. Thẩm Yến bước tới, vòng tay ôm tôi từ phía sau, tựa cầm lên vai tôi, giọng lười biếng, "A Nhàn, em gái em phiền thật đấy. Đối phó với cô ta mệt vãi." Nhìn anh lúc này chẳng khác gì chú mèo ragdoll kiêu kỳ mà mềm mại. Tôi xoa xoa mái tóc đen mượt của anh, thế anh đuổi việc cô ta luôn đi. Anh lắc đầu, hơi thở nóng bỏng phả lên cổ tôi làm tôi nhột nhột. "Không được, anh phải báo thù cho em. Cô ta không ở đây, màn kịch anh dựng làm sao diễn tiếp." "Nhưng mà..." Anh ghé sát tai tôi, giọng khàn khàn, "Tối nay em phải bồi thường cho anh đấy nhé." Chương 5, team building lắm drama. Sau vụ ngã đập mông ê ẩm, Lục Lâm Lâm nghỉ dưỡng cả tháng trời vì chân bị thương. Tôi thì thầm cảm ơn trời đất vì được yên bình một thời gian. Nhưng cái yên bình đó chẳng kéo dài được lâu, vì tháng sau công ty tổ chức team building, sự kiện hàng năm mà ai cũng mong chờ. Công ty tôi đúng kiểu nhân văn số 1, mọi người tự chọn địa điểm, công ty lo vé máy bay, khách sạn, còn phát thêm một khoản tiền du lịch. Đến nơi, chụp ảnh tập thể xong là ai muốn chơi gì thì chơi, tự do tuyệt đối. Lần này, tôi chọn đi đảo vừa có biển xanh, vừa có hải sản ngon, đúng gu của tôi và Thẩm Yến. Chụp ảnh tập thể xong, mọi người tản ra, tôi với anh định đi chợ hải sản ăn đặc sản thì Lục Lâm Lâm bỗng sáp lại gần. Nó cắn môi, giọng yếu ớt, "Anh rể, chị Nhàn, em đi cùng hai người được không? Em không quen ai ở đây, em sợ lắm." Tôi liếc nó, thầm nghĩ, sợ cái gì mà sợ, sợ không có cơ hội làm bóng đèn chắc. Thẩm Yến nghe xong, nhếch môi cười lạnh, "Sợ thật à?" Lục Lâm Lâm gật đầu lia lịa, tưởng mình sắp được diễn vai yếu đuối thành công. Ai ngờ anh gọi trợ lý Tiểu Trương qua, đặt vé máy bay về cho Lục Lâm Lâm ngay, tránh để cô ta nơm nớp lo sợ ở đây. Nó hoảng loạn, "Anh rể, em không có ý đó. Em muốn chơi cùng anh manly quá, ở cạnh anh em thấy an toàn lắm." Rồi nó liếc tôi, giả vờ thảm thương, "Chị ơi, chị bảo anh rể đồng ý đi. Hay chị ích kỷ, chỉ muốn hai người riêng tư mà bỏ mặc em?" Tôi chẳng buồn giải thích, cười như không cười nhìn Thẩm Yến. "Muốn chia rẽ tôi với anh á? Mơ đi nhé, cưng." Quả nhiên, Thẩm Yến lạnh lùng đáp, "Lục Lâm Lâm, chính tôi muốn có thế giới riêng với A Nhàn. Cô còn dám làm kỳ đà cản mũi thì đừng trách tôi cho cô biết thế giới này nguy hiểm thế nào." Ánh mắt anh lúc đó như tảng băng trôi, làm Lục Lâm Lâm run cầm cập. Nó lắc đầu lia lịa, "Thôi, em tự chơi một mình vậy, không làm phiền nữa." Rồi chạy biến. Tôi thở phào, cuối cùng cũng được yên tĩnh tận hưởng thế giới hai người với Thẩm Yến. Ngày đầu, chúng tôi dạo chợ hải sản, tự tay chọn mấy con tôm hùm to đùng, ghẹ béo núc, nhờ quán chế biến luôn. Tôi không nấu, nhưng tự tay chọn nên ăn xong vẫn thấy tự hào ghê gớm, kiểu tài năng tiềm ẩn ấy. Ngày thứ hai, tôi với anh chơi nhảy dù, lướt sóng toàn trò kích thích làm tim đập thình thịch. Tôi không biết lướt sóng, may có Thẩm Yến kiên nhẫn dạy, cuối cùng cũng chơi được ra trò. Anh đứng sau ôm eo tôi, cười, "Vợ anh giỏi thật đấy." Tôi vênh mặt, "Chồng giỏi thì vợ phải giỏi chứ." Đang vui thì Chu Mẫn gọi điện, "A Nhàn, Lục Lâm Lâm đi khắp nơi dò la tung tích của em với Thẩm tổng, chắc chưa từ bỏ ý định đâu. Cẩn thận nhé." Tôi cúp máy, thầm nghĩ, con nhỏ này dai như đỉa. Quên nói, tôi với Thẩm Yến không ở khách sạn 3 sao với đồng nghiệp, mà ở phòng VIP khách sạn 5 sao. Anh từ nhỏ đã quen sống sang, ăn uống ngủ nghỉ gì cũng phải xịn nhất. Từ ngày yêu tôi, anh còn nâng cấp độ chiều vợ lên max level, kiểu muốn đem cả thế giới cho tôi. Tôi đôi lúc thấy hơi lãng phí, nhưng anh bảo em xứng đáng với những thứ tốt nhất. Sim tôi đến mức hết cứu, mà tôi lại thích thế. Chơi 2 ngày, tôi bắt đầu thấm mệt. 3 ngày đi chơi, tối về còn bị Thẩm Yến hành xác sức khỏe anh tốt quá cũng khổ tôi. Ngày thứ 3, tôi ngủ một mạch đến trưa, ăn qua loa rồi ngủ tiếp. Đến tối, tôi lén đi spa của khách sạn để thư giãn. Vừa cất túi xong, Thẩm Yến gọi tới, "A Nhàn, em đi đâu thế?" Tôi đáp, "Em đi spa, chỗ này đàn ông không vào được đâu." Anh trầm giọng, nghe hơi tủi thân, "Em ghét anh à?" Tôi bật cười, "Không mà, em yêu anh nhất luôn. Nhưng mấy ngày nay anh hành em nhiều quá, em không phải người sắt, em mệt lắm." Tôi dỗ anh một tràng lời ngọt, kiểu miễn phí thì tội gì không nói. Nghe anh vui lên, giọng dịu dàng, "Vậy anh đợi vợ về." Tôi mới yên tâm cúp máy. Nhưng lúc liếc ra ngoài, tôi thoáng thấy bóng dáng Lục Lâm Lâm. Đi kiểm tra thì chỉ có nhân viên phục vụ, chắc ảo giác thôi. Tôi thầm nghĩ, chắc không phải nó dai đến mức mò sang đây đâu nhỉ. Ai ngờ, đúng là tôi đoán sai. Lúc tôi đi spa, bên Thẩm Yến xảy ra chuyện động trời. Sau khi kể xong câu suýt bị vấy bẩn, Thẩm Yến ôm tôi chặt hơn, vùi đầu vào hõm cổ tôi hít một hơi thật sâu, vẫn là vợ anh thơm nhất. Tôi cảm mà anh, cười trêu, "Anh cũng thơm mà, đừng tự ti." Anh nhăn mặt, giọng đầy chán ghét, "Để tắm sạch cái mùi kinh dị của Lục Lâm Lâm, anh dùng cả lít sữa tắm đấy." Tôi bật cười, nhưng trong lòng thầm nghĩ, con nhỏ này lại làm trò gì nữa đây. Chuyện là thế này, Thẩm Yến nhà tôi, ngoài việc yêu tôi ra thì đam mê lớn nhất là kiếm tiền, mà tiền kiếm được cuối cùng cũng để tôi tiêu, tóm lại vẫn là yêu tôi. Sau khi tôi đi spa, anh không thấy tôi ở khách sạn nên mò vào phòng làm việc xử lý công việc, tiện đợi tôi về. Đang đứng ngắm cảnh ngoài cửa sổ cho đỡ mỏi mắt,
bỗng có người ôm anh từ phía sau. Anh tưởng tôi về, còn định quay lại hôn một cái cho ngọt. Nhưng rồi anh khựng lại, cái ôm này lạ lắm, tôi đâu có thói quen chủ động thế đâu mà. Liếc xuống, anh thấy bàn tay trên eo mình không đeo nhẫn cưới. Thẩm Yến nhà tôi nhạy bén lắm, lập tức nhận ra đây không phải vợ yêu mà là kẻ thù. Anh buồn nôn muốn chết, cơn giận bốc lên ngùn ngụt. Anh biết tôi ghét nhất là sự phản bội hồi nhỏ, bố mẹ tôi cãi nhau suốt vì ngoại tình, còn đổ lỗi cho tôi kiểu vì mày mà tao chưa ly hôn sớm. Mẹ tôi giành quyền nuôi tôi, hứa chăm sóc tốt, nhưng toàn lời nói dối. Từ đó, tôi chẳng tin vào hôn nhân, cho đến khi gặp Thẩm Yến. Anh yêu tôi như thiêu thân lao vào lửa, chân thành và mãnh liệt, khiến tôi thay đổi suy nghĩ. Nhưng nếu anh phản bội, tôi sẽ bỏ đi không chút luyến tiếc. Anh hiểu điều đó hơn ai hết. Vậy nên, khi nhận ra có kẻ dám phá hoại tình cảm của chúng tôi, Thẩm Yến không nương tay. Anh quay lại, thấy Lục Lâm Lâm đứng đó trong chiếc áo choàng tắm, bên trong chẳng mặc gì, ý đồ rõ như ban ngày. Anh không nói không rằng, trực tiếp bẻ gãy tay nó. Lục Lâm Lâm hét lên thảm thiết, mặt méo mó vì đau, mồ hôi túa ra như tắm. Tay nó mềm nhũn, chạm nhẹ cũng đau thấu tim. Anh cau mày, giọng lạnh băng, quả nhiên là cô. Sao cô vào được đây? Lục Lâm Lâm run rẩy, mặt tái mét, em lấy thẻ phòng của Khương Nhàn. Thẩm Yến nghe xong, mắt tối sầm, A Nhàn đâu? Cô làm gì cô ấy rồi? Nó hoảng loạn, em không làm gì chị ta. Em lấy thẻ từ tủ đồ chị ta gửi, lúc chị ta nhập mật khẩu em thấy được. Thấy anh bước tới, nó sợ hãi hét lên, anh đừng lại đây. Anh cười khẩy, vậy thì cút ngay cho tôi. Lục Lâm Lâm lồm cồm bò dậy, vừa chạy vừa ôm tay đau đớn. Thẩm Yến đứng đó, ngửi thấy mùi nước hoa rẻ tiền của nó còn vương trên người, buồn nôn đến mức lao vào phòng tắm kỳ cọ cả tiếng. Xong xuôi, anh vứt luôn bộ quần áo vừa mặc, rồi chạy đi tìm tôi để rửa mắt. Gặp tôi xong, anh mới thở phào, may mà em không thấy cảnh đó, không là anh toi. Tôi trêu, anh sợ em ghen à? Anh gật đầu, sợ chứ, mất em anh sống sao nổi. Anh ôm tôi chặt hơn, thì thầm, Lục Lâm Lâm bị anh bẻ tay, mẹ em chắc chắn sẽ gọi mắng em. Bà ấy mà liên lạc, em đừng nghe, để anh xử lý. Tôi gật gù, dạ, chồng yêu. Ở bên Thẩm Yến đúng là an toàn tuyệt đối, anh như cây đại thụ che mưa che gió cho tôi. Gần đây, tôi còn có tin vui, bản thiết kế của tôi được một công ty lớn để mắt tới, đang đàm phán hợp đồng. Nếu suôn sẻ, tác phẩm của tôi sẽ thành hiện thực, cảm giác này mơ thôi đã thấy sướng rồi. Nhưng nghĩ lại, tôi vẫn tiếc nuối chuyện du học năm xưa bị Lục Lâm Lâm cướp mất. Nếu ngày đó tôi đi được, có lẽ ước mơ đã thành hiện thực sớm hơn. Nhưng đời người có được có mất, không đi du học thì tôi đã không gặp lại Thẩm Yến, không yêu anh, không có hôm nay. À quên, tôi với anh quen nhau từ lâu lắm rồi, hồi cấp 3 cơ. Chương 6, mẹ tôi gặp đối thủ. Đúng như dự đoán của Thẩm Yến, sáng hôm sau mẹ tôi gọi điện tới, giọng hùng hổ như muốn ăn tươi nuốt sống tôi. Khương Ngọc Nhàn, mày làm gì mà để em gái mày bị gãy tay? Mày có còn là người không hả? Tôi còn chưa kịp mở miệng, Thẩm Yến đã giật điện thoại, bước vào thư phòng đóng cửa cái sầm. Không biết anh nói gì với bà mà lúc quay ra, anh đưa điện thoại lại cho tôi. Mẹ tôi đã đổi giọng 180 độ, lịch sự như nhân viên chăm sóc khách hàng. A Nhàn, con cứ chơi vui vẻ đi, không cần lo cho Lâm Lâm. Nó nghỉ vài tháng là khỏe thôi. Tôi tò mò nhìn Thẩm Yến, anh nói gì mà mẹ em ngoan thế? Anh nhếch môi cười, anh bảo anh lắp camera trong thư phòng, có bằng chứng Lục Lâm Lâm tự mò vào quyến rũ anh. Anh còn dọa nếu bà không biết điều, anh sẽ tung hết lên mạng cho thiên hạ xem con gái bà là loại người gì. À, anh tiện nói luôn là Lục Lâm Lâm tốt nghiệp mãi không kiếm được việc, anh có cả tá cách khiến nó mãi thất nghiệp. Tôi tròn mắt, anh lắp camera thật à? Anh bật cười, đâu có. Đây là khách sạn, anh biến thái đâu mà lắp camera. Nhưng anh cá mẹ em không dám không tin. Tôi phì cười, đúng là mẹ tôi sót Lục Lâm Lâm như vàng, không dám mạo hiểm. Bà chiều nó đến hư, giờ tự lãnh hậu quả thôi. Thẩm Yến kéo tôi vào lòng, thì thầm, vợ yên tâm, anh xử lý hết, em cứ việc hưởng thụ. Tôi tựa đầu vào ngực anh, thầm nghĩ, chồng mình đúng là siêu anh hùng ngôn tình. 2 tháng sau, Lục Lâm Lâm hồi phục, lại mặt dày mò đến công ty làm việc. Không phải nó còn mơ mộng gì với Thẩm Yến đâu sau vụ bị bẻ tay, nó sợ anh đến mức thấy anh là tránh xa 3 mét. Lý do thật sự là nó không tìm được việc nào khác. Cả thành phố chỉ có vài viện thiết kế, nó đến đâu cũng bị đuổi vì bản thảo thảm hại. Nhà nó thì hết tiền từ lúc lo cho nó du học, giờ Lục Lâm Lâm tiêu xài phung phí, không có công việc này chắc đói dã họng. Thế là nó đành ngậm ngùi làm ô sin tư bản ở công ty anh, ổn định được thêm 3 tháng. Nhưng yên bình đâu phải phong cách của Lục Lâm Lâm. Gần đây, công ty nhận một hạng mục lớn, các dự án được đưa lên bàn cân. Ai ngờ bản thảo của Lục Lâm Lâm lại được chọn. Tôi xem qua, với cái trình độ gà mờ của nó thì làm sao vẽ nổi bản thiết kế xịn thế. Chắc lại nhờ ai làm hộ, hoặc tệ hơn là đi ăn cắp. Nó hí hửng lắm, trong cuộc họp còn cả khịa tôi, chị Nhàn, năng lực của chị không bằng tôi đâu. Vị trí này đáng ra phải là của tôi. Tôi lạnh nhạt đáp, bản thảo đẹp đấy, nhưng có phải cô làm không thì tự cô biết. Lục Lâm Lâm thoáng hoảng, nhưng nhanh chóng lấy lại vẻ kiêu ngạo, chị ghen tị với tôi à? Thừa nhận người khác giỏi hơn khó thế sao? Thẩm Yến ngồi cạnh, giọng trầm trầm, cô đúng là không bằng A Nhàn. Lục Lâm Lâm, tự cao quá cẩn thận nổ tung đấy.
Nó định phản bác, nhưng bắt gặp ánh mắt hờ hững của anh thì im re, mặt xám như tro. Sau cuộc họp, tôi kéo Thẩm Yến sang một góc, bản thảo của Lục Lâm Lâm tốt thật, nhưng anh với em đều biết nó không có khả năng đó. Nếu nó ăn cắp, sau này lộ ra thì công ty mình toi luôn. Nó từng có tiền án rồi mà. Anh nhếch môi, ánh mắt thâm sâu, anh biết nó ăn cắp, còn biết nó ăn cắp của ai nữa. Tôi ngạc nhiên, anh biết thật á? Anh gật đầu, cứ chờ xem, anh sẽ cho cô ta một vé về số 0. Tôi nhìn anh, tim đập thình thịch. Chồng tôi không chỉ đẹp trai mà còn thông minh, bá đạo thế này, đúng là nam chính ngôn tình bước ra từ tiểu thuyết. Tôi cười híp mắt, Thẩm Yến, anh báo thù cho em kiểu này đúng là trừ hại cho dân luôn. Anh xoa đầu tôi, vợ anh chịu thiệt, anh phải đòi lại công bằng chứ. Tôi tựa vào anh, thầm nghĩ, có chồng thế này, đời tôi đúng là quá lãi. Chương 7, kế hoạch báo thù hoàn hảo. Thẩm Yến kéo tôi vào góc phòng, ánh mắt sáng rực như vừa tìm được kho báu. Anh điều tra xong rồi, Lục Lâm Lâm đúng là ăn cắp bản thảo. Tôi tròn mắt, thật á? Của ai? Anh nhếch môi, kể lại từ đầu. Hóa ra năm đó, Lục Lâm Lâm trộm bản thiết kế của tôi để đi du học, nhưng đến lúc làm đồ án tốt nghiệp thì tắt điện. Với cái đầu óc rỗng tuếch của nó, suýt nữa không ra nổi trường. May cho nó, bố nó có ông họ hàng xa là giảng viên hướng dẫn nghiên cứu sinh, chuyên ngành thiết kế. Thế là ông bố chi một mớ tiền lớn, mua tác phẩm của một nghiên cứu sinh từ tay ông giảng viên, đội lốt thành đồ án của Lục Lâm Lâm để nó tốt nghiệp. Tôi ngạc nhiên, nghiên cứu sinh đó đồng ý bán à? Tác phẩm là con cưng của nhà thiết kế mà. Thẩm Yến cười khẩy, đồng ý cái gì nổi. Ông giảng viên đó khét tiếng đì sinh viên, không cho tốt nghiệp là chuyện thường. Ông ta còn có quan hệ rộng trong ngành, chỉ cần phẩy tay là sinh viên ra trường không ai dám nhận. Đứa nào cũng sợ, đành cắn răng nhịn nhục để thoát khỏi tay ông ta. Tôi gật gù, vậy bản thảo lần này cũng là mua từ ông ta. Anh gật đầu, đúng rồi. Mà trùng hợp sao nổi, nghiên cứu sinh bị cướp tác phẩm lại là con trai của bạn bố mẹ anh. Mắt tôi sáng lên, anh định xử cả ông giảng viên lẫn Lục Lâm Lâm luôn hả? Anh gật đầu, ánh mắt gian xảo, nó trộm của em một lần thì sẽ có lần hai, để anh cho cô ta biết tay. Tôi cười híp mắt, Thẩm Yến, anh đúng là vừa báo thù cho em vừa trừ hại cho dân, tuyệt vời. Anh xoa đầu tôi, vợ anh chịu thiệt, anh phải chơi lớn chứ. Tôi tựa vào anh, tim đập thình thịch, chồng mình không chỉ đẹp trai mà còn thông minh, đúng là nam chính ngôn tình đỉnh cao. Sau màn tâm sự, tôi và Thẩm Yến bình tĩnh lạ thường, còn Lục Lâm Lâm thì ngày càng căng thẳng. Có câu muốn diệt cái gì thì để nó điên cuồng trước, và Lục Lâm Lâm đang lao đầu vào chỗ chết đúng như kế hoạch của anh. Dưới sự thúc đẩy của Thẩm Yến, công ty nhanh chóng ký hợp đồng với đối tác chọn bản thảo của Lục Lâm Lâm. Tối đó, nó đắc ý đến mức mời cả đồng nghiệp đi ăn, chắc tưởng mình sắp thành nữ hoàng thiết kế. Xe rượu xong, nó bắt đầu ba hoa, mấy người ở đây toàn rác rưởi, không ai bằng tôi đâu. Đồng nghiệp tôi ai cũng nóng mặt, ăn chưa hết bữa đã bỏ về hết. Lục Lâm Lâm quê độ, thanh toán qua loa rồi chuồn mất. Sáng hôm sau, nó bước vào công ty với vẻ mặt vênh váo, kiểu con đường thăng quan rộng mở. Nó còn hí hửng chào đồng nghiệp, nhưng ai cũng nhìn nó với ánh mắt kỳ lạ. Chu Mẫn không nhịn nổi, lên tiếng, Lục Lâm Lâm, cô gặp rắc rối to rồi. Nó nhăn mặt, chị Chu, tôi biết chị ghen với tôi. Tuổi lớn, thâm niên cao mà thiết kế chẳng bằng tôi, chị nên tự nâng cấp bản thân thay vì chùi ẻo tôi. Đồng nghiệp bên cạnh bật cười, xuất sắc á? Xuất sắc trong việc sao chép cũng gọi là xuất sắc sao? Lục Lâm Lâm tái mặt, cô nói gì? Chu Mẫn đẩy điện thoại tới, tự xem đi. Nó run run mở link, càng đọc mặt càng trắng bệch. Hóa ra nghiên cứu sinh bị cướp bản thảo đã đăng bài tố cáo ông giảng viên khắp mạng, từ việc bắt sinh viên làm ô sin, làm bài tập cho con ông ta, đến bán tác phẩm của họ với giá cắt cổ. Cậu ta còn chỉ đích danh Lục Lâm Lâm là kẻ mua bản thảo lần này. Tôi đứng cạnh Thẩm Yến, nhìn nó run đến mức đánh rơi điện thoại mà hả hê trong lòng, coi như đời cô hết thật rồi, Trà Xanh ơi. Lục Lâm Lâm cầm điện thoại run lẩy bẩy, mặt trắng bệch như vừa thấy ma. Link mà Chu Mẫn gửi là tờ giấy báo tử sự nghiệp của nó, nghiên cứu sinh kia đã tung hết bằng chứng ông giảng viên bóc lột sinh viên, bán tác phẩm lung tung và điểm danh Lục Lâm Lâm là kẻ mua bản thảo lần này. Công ty nào mà dám nhận một đứa có tiền án ăn cắp ý tưởng chứ? Sự nghiệp của nó chính thức đi tong, mạng xã hội thì nổ tung, ai cũng chửi nó là Trà Xanh đạo đức giả. Chưa hết, công ty tôi đã ký hợp đồng với đối tác dựa trên bản thảo của Lục Lâm Lâm. Giờ lòi ra là hàng ăn cắp, hợp đồng bị hủy, công ty tôi phải bồi thường một khoản to đùng. Ai gây họa? Lục Lâm Lâm chứ ai? Nó bị đuổi việc ngay lập tức, còn phải đền tiền vi phạm hợp đồng. Tôi tính sơ sơ, với cái mức sống xa hoa của nó, chắc nửa đời sau đi làm ô sin cũng không trả nổi nợ. Nó còn mặt dày cầu xin tôi, chị Nhàn, chị bảo anh rể đừng truy cứu em nữa đi mà. Tôi nhếch môi, cô cướp ước mơ của tôi, giờ còn muốn tôi cứu cô. Mơ đẹp thế. Nó quay sang nhờ mẹ tôi. Mẹ tôi mò đến nhà, mở miệng làm mắng, Khương Ngọc Nhàn, mày là chị mà không biết giúp em gái à? Chút tiền bồi thường đó với mày có là gì đâu. Đúng là đồ vô ơn, uổng công tao nuôi mày. Thẩm Yến định ra mặt, nhưng tôi cản lại, để em tự xử. Tôi nhìn mẹ, giọng lạnh tanh, cắt đứt quan hệ mẹ con đi, tôi cầu còn không được. Bà sững người, mày, sao mày vô lương tâm thế? Vì chút tiền mà không nhận mẹ. Tôi cười khẩy, bà xứng làm mẹ tôi sao?
Từ nhỏ bà chăm tôi được ngày nào. Bà giành quyền nuôi tôi chỉ vì tiền bố tôi gửi, nhưng có đồng nào tiêu cho tôi không? Quần áo cũ, đồ chơi hỏng của hàng xóm là gia tài tuổi thơ tôi đấy. Năm lớp 12, bà còn định bán tôi cho ông già hơn 40 tuổi vì 10 vạn tiền sính lễ. Mẹ tôi cắt ngang, mày để bụng làm gì, mẹ cũng lần đầu làm mẹ, có lúc hồ đồ thôi. Tôi gằn giọng, hồ đồ. Bà nhắm tiền bố tôi nên mới giữ tôi, chứ quan tâm gì. Lục Lâm Lâm trộm tiền tiết kiệm của tôi mua iPhone, bà còn mắng tôi keo kiệt. Nó cướp bản thiết kế của tôi, suýt hủy ước mơ của tôi, bà bảo tôi đừng hận. Tôi sống tốt hôm nay là nhờ chính mình, chẳng liên quan gì đến bà. Bà lúng túng, mẹ sai rồi, nhưng đừng trút giận lên em mày. Tôi cắt lời, bà chiều nó hư, giờ tự chịu. Tôi không rút đâu, bà lo cho con gái vàng của bà đi, bán nhà chắc cũng không đủ đền nợ đâu. Mẹ tôi thẹn quá hóa giận, mắng chửi sùm, nhưng tôi sai người đuổi bà ra ngoài. Đóng cửa lại, tôi quay sang Thẩm Yến, cười, em cắt đứt với bà ấy mà chẳng thấy buồn, ngược lại còn thoải mái. Anh ôm tôi, giọng trầm trầm, nhưng anh vẫn muốn ôm em thật chặt. Sống mũi tôi cay cay, đỡ mặt anh hôn một cái, Thẩm Yến, em thích anh quá. Anh đỏ tai, ngượng ngùng, anh cũng thích em. Tôi tựa vai anh, thì thầm, có anh thật tốt. 3 tháng sau, tôi và Thẩm Yến đi nước ngoài bồi dưỡng kiến thức. Lúc về, đồng nghiệp kể lại tình hình Lục Lâm Lâm, nhà nó bán để trả nợ, nhưng vẫn thiếu một nửa. Mẹ và Dượng tôi làm 2 việc một ngày để gánh nợ cho nó. Lục Lâm Lâm không chịu nổi khổ, chạy theo một gã quen trên mạng, giờ mất tích luôn. Mẹ tôi già đi chục tuổi, chạy khắp nơi tìm nó nhưng vô vọng. Còn ông giảng viên kia bị đuổi việc, bồi thường cho sinh viên, giờ sống chui lủi như chuột, bị người ta chửi khắp nơi. Chu Mẫn hỏi, chuyến bồi dưỡng thế nào? Tôi đỏ mặt, thu hoạch lớn lắm. Không chỉ học được kiến thức, tôi còn có thêm một em bé trong bụng. Thẩm Yến cười tươi, 2 tháng nữa tôi với A Nhàn tổ chức hôn lễ, mọi người nhớ đến uống rượu mừng nhé. Cả công ty vỗ tay dần dần, chúc phúc ngập trời. Hôn lễ này Thẩm Yến chuẩn bị từ lâu, định làm thật hoành tráng, nhưng em bé đến bất ngờ làm kế hoạch hơi xáo trộn. Đời người đúng là vậy, lúc bất trắc, lúc hạnh phúc bất ngờ. Tôi nhìn Thẩm Yến, mỉm cười, có anh, tương lai của em chắc chắn sẽ rực rỡ. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, một ngày lắm drama. Hôn lễ của tôi và Thẩm Yến diễn ra hoành tráng như trong mơ, dù em bé trong bụng làm kế hoạch hơi rối tí. 9 tháng sau, tiểu bảo bối Thẩm Nhàn Yến ra đời một bé gái xinh xắn, thừa hưởng đôi mắt long lanh của bố và cái miệng hay cười của mẹ. Tôi đặt tên con là Nhàn Yến, vừa ghép tên hai đứa, vừa mong con sau này sống nhàn nhã, không drama như mẹ hồi trẻ. Nhưng ai ngờ, có con rồi thì drama không giảm mà còn tăng cấp độ. Sáng nay, tôi vừa mở mắt đã thấy Thẩm Yến ôm Nhàn Yến ngồi cạnh, ánh mắt dịu dàng như muốn tan chảy. Vợ ơi, con mình đáng yêu quá, giống em y đúc. Tôi ngáp dài, nhìn cái đồng hồ, 6 giờ sáng. Anh yêu, đáng yêu thì để con ngủ thêm đi, em cũng muốn ngủ mà. Anh cười híp mắt, nhưng con dậy rồi, đòi bú mẹ kìa. Tôi liếc Nhàn Yến, con bé đang ngậm tay, mắt to tròn nhìn tôi kiểu mẹ ơi cứu con. Tôi thở dài, được rồi, đưa công chúa đây. Vừa bế con vào lòng, Thẩm Yến đã nhanh nhảu pha sữa, còn tỉ mỉ kiểm tra nhiệt độ, không nóng quá, không lạnh quá, vừa chuẩn cho công chúa nhỏ. Tôi nhìn anh, thầm nghĩ, chồng mình đúng là sim từ vợ sang con luôn. Nhàn Yến bú no, ở một cái rõ to rồi ngủ thiếp đi. Tôi đặt con xuống nôi, định tranh thủ chợp mắt thì Thẩm Yến kéo tôi vào lòng, vợ ơi, em vất vả quá, để anh ôm em ngủ bù. Tôi chưa kịp phản ứng, anh đã hôn chụt lên má tôi, ngọt đến mức tôi chỉ biết cười trừ. Buổi trưa, drama bắt đầu. Nhàn Yến tỉnh dậy, khóc ré lên vì tạ ướt. Tôi đang định thay thì Thẩm Yến lao vào như siêu anh hùng, để anh, vợ nghỉ đi. Anh vụng về mở tã, bị con bé đạp cho một phát vào mặt, bột phấn bay tứ tung. Tôi ôm bụng cười, anh yêu, anh chắc chắn muốn làm không? Anh gật đầu quả quyết, anh phải học để sau này chăm con giỏi hơn em. Kết quả, thay tã xong, người anh trắng xóa như tượng bột, còn Nhàn Yến cười khanh khách như chiều bố. Đến chiều, tôi quyết định xuống bếp nấu cháo cho Nhàn Yến. Thẩm Yến bế con đi theo, vừa trông vừa hát, công chúa nhỏ của bố, lớn lên phải xinh như mẹ nhé. Tôi liếc anh hát sai nhạc rồi kìa. Anh tỉnh bơ, sai thì sai, miễn con thích là được. Nhàn Yến nghe xong, vỗ tay bồm bộp, làm tôi phì cười, đúng là con gái rượu của bố. Cháo vừa nấu xong, tôi thử một thìa, Thẩm Yến lập tức chen vào, để anh đút cho con, em nghỉ tay đi. Anh múc một thìa, thổi nguội rồi đút cho Nhàn Yến, con bé ăn ngon lành, còn phụ họa bằng tiếng ư dễ thương. Tối đến, cả nhà quây quần trong phòng khách. Nhàn Yến bỏ lăng quăng trên thảm, tôi với Thẩm Yến ngồi hai bên canh chừng. Anh đột nhiên quay sang tôi, A Nhàn, em có thấy anh làm bố tốt không? Tôi trêu, tốt chứ, sim con còn hơn sim em. Anh đỏ mặt, gãi đầu, anh yêu cả hai mà, nhưng em vẫn là số 1. Tôi chưa kịp đáp, Nhàn Yến bò tới, kéo áo tôi đòi bế. Thẩm Yến nhanh nhảu, để anh bế công chúa, vợ nghỉ đi. Tôi bật cười, anh cứ dành hết việc thế này, em thành bà hoàng mất. Đêm khuya, Nhàn Yến ngủ say trong nôi, tôi và Thẩm Yến nằm cạnh nhau. Anh kéo tôi vào lòng, thì thầm, vợ ơi, có em và con, anh thấy mình là người đàn ông hạnh phúc nhất.
Tôi tựa đầu vào ngực anh, em cũng vậy, Thẩm Yến. Có anh, mọi drama đều đáng giá. Anh hôn lên trán tôi, nhẹ nhàng, ngủ ngon nhé, bà hoàng của anh. Tôi mỉm cười, nhắm mắt, nghĩ thầm, đời này lấy được sim chúa như anh, đúng là lãi to. Toàn Văn Hoàn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện Chồng tôi sim điên cuồng, trà xanh khóc ròng trên kênh Gina kể chuyện. Hy vọng câu chuyện này đã mang đến cho các bạn những giây phút thư giãn và giải trí tuyệt vời. Nếu các bạn yêu thích video này, đừng quên like, share và subscribe kênh Gina kể chuyện để đón xem những video hấp dẫn tiếp theo nhé. Và đừng quên để lại bình luận chia sẻ cảm xúc của bạn về câu chuyện này nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.